Please welcome to the Law Talk Show today with Attorney Tyler. Good morning, Tyler. How are you doing today? I'm doing well. Thank you so much for having me on the show again today. Yes, I'm glad you're here today. I understand that today Mike he's absent because he has some issues to do, right? So we one-on-one today. One-on-one, yes. And I'm really excited about today's show. Normally we talk about car accidents, but today we're going to talk a little bit about consumer rights, which I think will be very informative for the audience. Right, yes. My big question is why credit report is an important topic, because a lot of people they don't pay attention about credit score, and then how big impact when they have a bad low credit score, right? So this is a very interesting issues today, right? Vâng, mà luật sư Tyler vừa trình bày đó là cái Fair Credit Reporting nó như thế nào, thì hôm nay chúng ta sẽ có dịp để nghe bà Tyler trình bày về vấn đề là cái reporting, cái score của cái credit score của mình nó như thế nào. Yes, I'm glad. We bring up this issue, and there's a lot of questions. We don't understand, and a lot of people are concerned about the credit history and credit score, right? So the first question is, what is the Fair Credit Reporting Act? All right. So the Fair Credit Reporting Act, it's a federal law that ensures that information in your credit file is accurate, fair, and it protects certain information. So our firm utilizes this statute to bring cases on behalf of consumers who have inaccurate information on your credit report. Now, the unfortunate reality is that usually people don't know that there's inaccurate information on their credit report until it's too late. So they wait until they go to take out a loan for a car or mortgage a house, and then they get a higher interest rate on the loan, or they're denied the loan, and they come to us in a panic saying, hey, this information is on my credit report and it's not accurate. What do I do? So our firm utilizes the Fair Credit Reporting Act to bring suit against the credit bureaus and the company that's furnishing that inaccurate information to the credit bureaus. Okay, all right. Vâng, cái câu hỏi mà Agruss vừa đưa ra đó là what is the Fair Credit Report Act? Tức là cái act tức là nó là cái điều luật mà chúng ta phải biết là trong vấn đề business nó phải có từng act một. Thì làm thế nào để mình biết cái credit nó fair và nó không fair, tức là nó đúng, nó accurate là đúng, và fair đó là nó không có cái sự mà chênh lệch khác biệt của cái điểm của mình, cái thô độ điểm của mình. Thì cái đó là federal law, tức là liên bang, cái luật của liên bang, để thứ nhất là nó phải accurate, tức là nó phải chính xác, thứ hai nó fair là nó phải đúng, thứ ba đó là những người mà người ta không có may mắn, người ta không có được cái credit tốt thì người ta phải làm cái gì. Thì cái Agruss Law Firm đó là người ta sẽ giúp cho mình để mình tìm hiểu, thứ nhất là cái credit score mình có chính xác hay không. Thì cái credit score đó là mình được report từ những cái nhà băng, nó report cho một cái bureau, mà nếu mà cái bureau credit đó, tức là một cái công ty đó mà nó không có báo cái số điểm của quý vị nó không có đúng, tức là accuracy nó không có đúng, thì mình có quyền thưa những người đó. Thứ nhất, ví dụ như quý vị đi mua xe, mình get car loans, hoặc là mình apply cho house mortgage loan, mà nếu mà cái credit score mình nó không có chính xác thì mình phải trả cái interest nó cao hơn, tức là high interest. Thì cái đó mình không cần phải trả, thì mình phải biết cái điểm của mình nó cao hay nó thấp, và nó trúng hay nó sai. Nếu mà cái điểm đó nó không có chính xác và nó có sai chạy, thì mình có thể nhờ cái Agruss Law Firm để người ta intervene, tức là người ta phải điều đình. Nếu mà ta điều đình không được, mình có thể thưa kiện người ta, mình có thể đưa người ta ra tòa. Là tại vì sao? Những cái nhà băng nó báo cáo không có đúng, và cái credit bureau nó không có báo cáo đúng chính xác. Yes, that's a very important point. Even me, I encounter some problem about the credit score as well, but I have no clue. Where should I go? Okay, and you just mentioned that's a federal law, right? Yes.
So it doesn't mandate by the federal law when you own some credit card. So it's just, there's two different laws. You could have a state law that would be, you know, we're in Illinois. So Right. the state of Illinois can enact its own laws. However, the Fair Credit Reporting Act is a federal law. So it's the same law that applies to everyone in the United States. Yes, that's what I want to emphasize because credit bureau they have, because that's a state law. Okay, so they had to report accurately. Right. Federal law. Federal law. Yes, yes. Okay. Federal So law, under federal law, the Yes. credit bureaus have to report have to report accurate information. Yes. Vâng, luật sư Taylor vừa trả lời cái câu hỏi của Agruss, đó là hỏi cái đó là có phải chăng đó là nó là federal law, tức là mình có liên bang, nó có state law và nó có federal law, thì cái act này là nó của liên bang, bắt buộc tất cả những cái credit bureau nó phải report cho mình chính xác. Okay. Thank you for your answer. Okay, so who is a protector under the Fair Credit Report Act? So because it's federal law, everyone is, which is great. Everyone from the East Coast to the West Coast. If you have inaccurate information, you can take action under the Fair Credit Reporting Act. And the reason Congress did this is because it's so important. Information on your credit report is relied on to get jobs, to buy homes, cars. That information isn't right, you might have a lower credit score. It plays such a vital role in people's lives that's why Congress said, hey, we need to create a law that will protect everyone in the United States. Now, there might be some states with their own additional protections in addition to the federal law, but the Fair Credit Reporting Act applies to everyone in the United States. Vâng, câu hỏi của Agruss vừa đưa ra đó là cái act của Fair Credit Report Act đó, nó là cái luật của liên bang, nó là federal law, nó là luật của liên bang. Quý vị phải hiểu, nó có state law và liên bang. Thì cái act này đó là từ Congress, tức là Quốc hội, đưa ra một cái định luật này để bảo vệ cho những người consumer, tức là những cái người giống như mình muốn mua nhà, mình muốn mua xe, thì tất cả những cái điểm của mình đó là nó phải chính xác để nó bảo vệ cho tất cả mọi người từ East sang West, là từ Đông sang Tây, cả cái xứ Mỹ trên cái US. Thì cả xứ Mỹ là mình phải có cái điều này do Quốc hội quyết định, và Quốc hội đã đưa ra một cái định luật này, cái act tức là cái định luật đó, để mà bảo vệ cho những người mà khi mà mình mua nhà mình không có bị nhà băng, nó sẽ bảo vệ gọi là cái điểm của mình để khi mà mình apply, mình xin cái loan đó, mình mượn cái loan mua xe, mua nhà, là người ta phải cho mình cái điểm, người ta phải cho mình cái interest điểm nó chính xác và nó low, thì khi mà mình được cái loan đó là cái quyền lợi của mình. Còn nếu mà cái credit bureau mà nó report mà nó không có chính xác, nó inaccurate, hay là nói một cách khác là nó report không có rõ ràng cho mình, hoặc là nó sai chạy, thì mình có thể thư kiện nó, mình có thể tụng kiện nó để bảo vệ cái quyền của mình. Yes, this is now we understand that's a federal law, and that's approved by the Congress, right? Right. Okay, that's very good. Okay. Next question, I want to know what happened when you win a Fair Credit Report case. Right, so once you hire us at no cost to you, we file a case on your behalf. We have a track record of settling with the defendants about 1 to 2 months after filing suit. So Okay. This is a pretty quick turnaround, especially in the legal realm. And the reason that settlement is pushed so quickly is because of how damaging that information on your credit report can be. The defendants, once they actually realize what's inaccurate, they are pretty willing to settle the case. What is great under the Fair Credit Reporting Act is the damages that a consumer is entitled to. So you're entitled to statutory damages, which are between $0 and $1,000. So in sum, if a defendant violates the Fair Credit Reporting Act, you are entitled to up to $1,000. However, in addition to that, you're entitled to actual damages. Okay. Actual damages is money out of your pocket as a result of the inaccuracy.
For example, the inaccurate information is on your credit report. You dispute it, it's not fixed, and then you applied for a credit card. You were denied that credit card, or maybe you got an astronomical interest rate on that credit card. Those we could actually compute as actual damages, money out of your pocket as a result of the inaccurate information on your credit report. So it can be very favorable to plaintiffs, not just the statutory damages, but it's really, you're getting anything that you lost out on as a result of the inaccuracy, you're entitled to get back from under the Fair Credit Reporting Act. Okay, wow, that's very interesting, right? So people, they can get their money back if they, report inaccurate. Yeah, and we actually see this a lot with mortgages, where someone has disputed the information, but they go forward with a mortgage. What we can actually do after the lawsuit is allow them to refinance the mortgage. So once their credit report is cleaned up, they can refinance. And of course, getting their credit report fixed is always a part of settlement. We have a 100% success rate. After we handle a case, your credit report is accurate. Okay. Wow, that's very interesting. Yes, cái câu hỏi mà cô Agruss vừa đưa ra đó là cái chuyện gì xảy ra khi mà Agruss Law Firm thắng một cái sự kiện, thắng một cái vụ kiện về cái credit report, cái trường hợp mà gọi là mình không có hài lòng và mình biết là chắc chắn đó là cái credit report của mình đó, nó không có chính xác. Thì cái đầu tiên đó là văn phòng luật sư Agruss Law Firm không có lấy tiền, quý vị, không có lấy tiền trước. Okay. Và cái thứ hai là sao người ta sẵn sàng, người ta sẽ dispute, tức là người ta tranh cãi cho thân chủ, cho quý vị. Nếu mà quý vị có cái trường hợp đó thì đầu tiên là thứ nhất là mình sẽ được cái tiền bồi thường, nó gọi là damage, tức là cái tiền mà gọi là nó gian lận. Khi mà nó report không đúng tức là nó gian lận. Cái điều đó nó ảnh hưởng tới cái gọi là cái số tiền của mình. Ví dụ quý vị mà mượn một cái mortgage loan, mình trả trong vòng 5 năm, mà khi mà mình mượn cái đó, cái credit report nó không có chính xác, mình phải mất một cái số tiền, thay vì mình trả 5% thì mình phải trả 10%, ví dụ như vậy. Thì cái đó nó gọi là cái damage. Thì cái damage đó là khi mình thắng cái kiện đó, thứ nhất là nó phải bồi thường cho mình 1.000 đồng, và đồng thời nó sẽ trả lại tiền, tức là refund cái tiền mà nó charge mình hơn, thay vì mình được 5 chấm mình phải trả nó 10 chấm, thì cái khoản tiền đó trong vòng 5 năm đó nó phải trả lại cho mình. Đó là cái vấn đề. Cái thứ hai đó là khi mà mình có những cái vấn đề mà gọi là không có rõ ràng, không có chính xác, thì khi mà mình đi mượn tiền thì nhà băng nó có thể là từ chối mình. Thì nếu mà như vậy đó, mình không có thể là refinance, tức là mình mượn tiền để mình trả tiền, mình thí dụ interest nó đang xuống, nhà nó đang xuống từ 7 chấm nó xuống còn 3 chấm, thì mình không có mượn tiền để mà mình trả tiền, nó gọi là refinance. Thì nếu mà như vậy thì làm thế nào để mình sửa nó, là mình phải cần tới Agruss Law Firm. Thì người ta có thể file cái claim, tức là người ta đưa một cái lawsuit đó để cho cái credit bureau đó nó phải sửa, nó phải fix cái điểm của mình một cách chính xác, một cách rõ ràng. Thì như vậy mình không có bị gọi là tổn thương. Vâng, thì có hai vấn đề. Một là nó phải chính xác, là mình chắc chắn là mình được gọi là, nếu mà gọi là mình thắng kiện thì mình sẽ được 1.000 đồng. Cái đó là cái luật. Cái thứ hai sao là những cái tiền mà mình đã trả nó trong cái thời gian mà nó sai chạy đó, 1 năm, 2 năm, 3 năm, thì mình có thể lấy lại được cái tiền đó, cái số tiền khác biệt. Right. Yes, so that's a very interesting point, because you can get your money back if credit bureau they didn't report correctly, right? Yes. Because I mean, okay, you got a loan like a 3 years or 5 years, they go to refund, okay, whatever, different, right? Exactly. That's amazing, isn't it? It is. I love that. Yeah. Okay. So a lot of people, they don't pay attention, okay, because they just, mentally, okay, people, they're anxious to buy a house and they just want to get a loan. It doesn't matter what, okay, low or high credit score, they don't care, long as they got the house. So they don't, they're willing to pay, but they don't know, okay, there is a loophole, right? That's a loophole, but that's a big mistake for the consumer, right?
It is, because a higher interest rate on your loan can be really I mean, most mortgages are 30 years. So Yes. even the smallest percent, 0.5%, 1%, that makes a huge difference over that time. Right. Yeah. I believe that, and I understand that because most of people they didn't look at 30 years, but actually, okay, the payment is the first 25 years they just pay interest. Right. Wow. Okay. All right. Now we learn. Okay. Thank you. Okay. Another question here. Okay. How much does this cost to hire an attorney to represent for the Fair Credit Report Act case? $0. It's free. Okay. Okay. That's very impressive. Yeah. I love it. Vâng, câu hỏi mà tất cả quý vị thường đặt ra câu hỏi là thường mình khi mình gặp một cái problem, một cái trở ngại nào, mình thường đến cái law office thì tất cả mọi người đặt cái câu hỏi how much are you going to pay? Okay. Cái trường hợp này là sao, là mình không có trả đồng bạc nào cả, $0, mình không cần phải trả một đồng nào cả. Đây là một cái trường hợp mà gọi là Agruss Law Firm có thể giúp cho quý vị là thắng cái kiện rất là dễ dàng. Nếu mà quý vị có những cái trường hợp giống như vậy thì mình đầu tiên là mình phải xem cái credit history của mình, credit report của mình, và mình phải tìm ra coi người ta sẽ tìm ra những cái lý do nào mà cái credit bureau nó không có report cho quý vị một cách chính xác. Cái quan trọng là inaccurate, tức là không chính xác. Thì như vậy thì quý vị sẽ tính rằng đó mình sẽ thắng cái kiện đó. Yes. Let me explain that a little bit. Sure. So the reason why there's no fee is because that's built into the statute. So the Fair Credit Reporting Act says if a consumer prevails under the statute, they are entitled to attorney's fees and costs. Oh, I see. So that's in addition to those statutory damages, actual damages, which is a big reason that defendants want to settle these cases and we're able to resolve them quickly, is because if they don't settle and we continue to litigate the case, the defendants are paying their own attorneys Yes. to represent them, and then they have to look at paying our attorneys' fees as well. So really they could pay double the attorneys' fees to litigate these cases, which is a tool that we're really able to utilize to force them to settle the case and get our client's credit report fixed as quickly as possible. Yes, thank you. Bà luật sư Taylor vừa cho chúng ta hiểu rõ thêm tí xíu nữa. Trong những cái case này nó gọi là statutory damage. Thì cái chữ đó mình nếu mà mình hiểu cho nó rõ và mình hiểu cho nó kỹ đó là cái trường hợp, cái tình trạng đó, những cái credit bureau đó là nó phải có cái luật, nếu mà nó sai chạy đó, mà nếu mà gọi là mình đưa ra một cái đơn thưa kiện, tụng kiện cái credit bureau đó là họ phải trả tiền luật sư. Đôi bên đó người ta phải mướn luật sư để người ta tranh cãi, và đồng thời nếu mà người ta thua cái case đó là người ta phải trả luôn cả tiền luật sư của mình. Cho nên quý vị không có phải worry, là no worry là how much are you going to pay for the case. Mình không cần phải trả cái tiền đó. Cho nên mình cứ, nếu mà quý vị nào mà có những cái trường hợp như vậy thì cứ gọi cho Agruss Law Firm là người ta sẽ giúp mình, tại vì người ta không có ăn tiền của mình, mà cái case đó người ta phải thắng, và khi người ta thắng thì cái công ty, tức là credit bureau đó, người ta phải trả tiền cho cả hai bên luật sư. Đó là cái beautiful, tức là cái sự mà gọi là tranh cãi rất là đẹp mà quý vị không cần phải lo ngại. Yes, that's very interesting, and I love. Okay, I love it. Okay, I just mentioned. Okay, if some people they have a similar case and they've been paid for years and they don't understand why their interest so high, so they have to look back and find out if that's the case. So they need to contact. Absolutely. Or Agruss Law Firm, let's move on. This is very interesting issues today. What are the common facts, pattern you see for a fair case report? So one thing that we see it's really common, we were discussing it just before the show, are mixed files cases. And we see this a lot with people with similar, the exact names, maybe father, son, so John Smith and John Smith Jr., maybe John Smith Jr.'s information is on John Smith's credit report. An account that clearly doesn't belong to him or something like that. That's what's called a mixed file. We see a lot of inaccuracies with just account history.
there's a ton of information on a credit report. I mean, when the last payment was made, past I believe it's 12 or even more months, and it'll show you every month what the status of that payment was, and it's called a payment schedule on the credit report. And sometimes it'll just have 1 month maybe that it'll show a 30, which indicates you were 30 days late for payment, but maybe you weren't. That one little ding on your credit report can hurt your score and affect everything else. So just right in general, account history, and then information that's just plain inaccurate. For example, a debt collector reporting on your credit report a medical bill maybe that was paid through health insurance. Again, that's a really common fact pattern that we see. Someone was in an accident, maybe they were really sick, something, and their health insurance company was supposed to pay for their bills, but somehow one bill slipped through the cracks, maybe it was paid, maybe it shouldn't have been, and then it comes back to haunt the consumer. So those are the most common fact patterns that we help consumers with. Okay, all right. Thank you for your detailed answer here. Now I understand there's a lot of issues that we have to look into your credit report. Okay. Vâng, câu hỏi Agruss vừa đưa ra đó là những cái common, tức là những cái trường hợp nào mà nó thường xảy ra để nó làm tổn hại cho đến cái credit report của mình, mà mình cái danh từ chung mình gọi là damage, đó là nó ảnh hưởng rất là nặng cho cái credit report của mình đó. Thì bà luật sư Taylor vừa trình bày rất là rõ cho chúng ta thấy. Ví dụ như bây giờ đó, ok, cái last name thì bây giờ Nguyen, ví dụ Nguyen, hay là Mỹ thì nó là common Mr. Smith, thì Việt Nam là Nguyen. Nếu mà quý vị mà mở cái Facebook ra là thấy có cả trăm cả ngàn cái họ Nguyen, thì nó sẽ messed up. Mình có thể là thí dụ như Nguyễn Văn A, Nguyễn Văn B, nhưng mà nó cứ theo cái Nguyễn, và cái system của nó có thể nó screw up hay là như thế nào đó mà nó không có chính xác. Thì như vậy là sao, thay vì mình có cái good credit thì mình sẽ có cái very low hoặc là bad cái credit, tức là cái credit của mình nó rất là thấp. Cao đó thì nó tốt, nhưng mà cái credit mà thấp là mình không có mua được gì. Thì như vậy đó, tự động cái nhà băng nó sẽ lên cái interest, thì cái đó là nó tổn hại đến mình, nó impact rất là nhiều cái số tiền của mình phải trả. Cái thứ hai đó là cái payment, nhiều khi mà quý vị trả cái payment monthly payment đó, tức là hàng tháng mình phải trả, mình schedule hàng tháng mình trả, nó sẽ bị slip, tức là nó trễ chút xíu. Ví dụ mà mình trả trễ một ngày, mình trả đúng ngày, nhưng mà for somehow cái system nó bị trễ một ngày, 2 ngày, thì như vậy đó nó sẽ ảnh hưởng đến cái credit score của mình. Và cái thứ ba đó là những cái department, giống như ví dụ như bây giờ health department, ví dụ mình đã trả cái bill đó mà cái công ty mà health insurance đó, tức là cái công ty mà về sức khỏe, nó trả trễ, nó ảnh hưởng tới cái credit score của mình. Thì cái Agruss law firm á, người ta sẽ nhìn vào đó để người ta xem xét và coi cái report nó có đúng ngày. Quan trọng nhất là nó đúng ngày. Tại vì ở bên này quý vị nhớ sao, khi mà mình dùng cái credit card đó, nó đề là cái due date. Cái due date nó nói là thí dụ 30 tháng 12 là đúng cái ngày đó mình phải trả, hoặc là mình phải trả trước. Nhiều khi mình trả đúng ngày đó nhưng mà nó slip, tức là nó trễ qua một ngày, only one day. Một ngày thôi, một lần, 2 lần. Sau 2 lần 60 ngày thì thường 60 ngày là sao nhà băng nó sẽ report cho cái credit bureau của tất cả quý vị. Thì như vậy nó không chính xác, inaccurate. Nhớ, inaccurate là không chính xác. Thì như vậy nó sẽ ảnh hưởng đến những nhà băng nó sẽ increase, tức là nó tăng cái tiền lợi. Và khi mà nó tăng tiền lợi đó thì mình phải trả nhiều hơn. Thì những cái điều đó mình có thể là nhờ Agruss Law Firm để mà mình duyệt xét lại. Nếu mà cái đó không phải là cái lỗi của quý vị thì bắt buộc là Agruss Law Firm sẽ sue cái credit bureau, và những cái tiền mà mình trả quá người ta sẽ trả lại cho mình. Chúng tôi sẽ trả lại sau một số tin thương mại. Mời tất cả quý vị giữ là sống của hệ thống truyền hình VSAM. Xin chân thành cảm ơn. We take a short break. Kính chào quý vị. Tổ hợp luật sư Agruss là một tổ hợp luật sư có trên 1.000 đánh giá 5 sao. Tổ hợp luật sư có rất nhiều luật sư kinh nghiệm chuyên lo về nhiều lĩnh vực khác nhau.
Trong đó, chúng tôi có luật sư chuyên lo về thương tích gây ra bởi tai nạn xe cộ, bị thương tích tại nơi làm việc hoặc trong siêu thị, người thân bị ngược đãi trong nhà dưỡng lão, sơ suất trong y khoa hoặc thương tích bị thú nuôi tấn công, các vấn đề quấy rối đòi nợ, vấn đề bị sai sót trong điểm báo cáo tín dụng của quý vị. Bên cạnh đó, chúng tôi còn có luật sư chuyên lo về các vấn đề hình sự, phạm pháp, DUI, lái xe bị phạt tích cực, luật sư chuyên về gia đình, ly dị, công chứng, di sản, thừa kế tài sản, thiết lập di chúc, luật sư về mua bán nhà cửa hoặc mua bán tiệm nail, mua bán cơ sở thương mại, tranh chấp kiện tụng cơ sở thương mại. Luật sư về khai phá sản sẽ giúp quý vị nếu quý vị không còn khả năng trả nợ và muốn làm lại từ đầu. Luật sư về di trú, bảo lãnh thân nhân sang Mỹ, du lịch, du học, EB3, EB5 và các vấn đề thẻ xanh, thi quốc tịch. Nếu quý vị cần giúp đỡ, xin vui lòng liên lạc quý Ngọc. Số điện thoại là 773 906 9999, 773 906 9999. Xin chân thành cảm ơn quý vị. Loan Factory là công ty chuyên về làm loan, cho vay tiền mua nhà và tái tài trợ. Công ty hiện có mặt trên 14 thành phố lớn ở nước Mỹ là San Jose, Westminster, San Diego, Fresno, Sacramento, Los Angeles, Seattle, Denver, Minnesota, Dallas, Houston, Atlanta, New Jersey và Orlando. Đồng hương của mình sẽ được tiền lợi thấp và phục vụ tận tình tại Loan Factory. Xin hãy vào trang nhà loanfactory.com hoặc gọi 1-800-567-8869, 1-800-567-8869. Vâng, chúng tôi xin trở lại với chương trình Law Talk Show ngày hôm nay, và đặc biệt ngày hôm nay đó là luật sư Taylor đưa ra một cái issue, một cái vấn đề rất là quan trọng và nghiêm trọng, đó là cái Credit Reporting Act. Thì quý vị cũng nên theo dõi và để tìm hiểu về cái act này nó như thế nào. Đây là một cái act, đây là một cái luật của liên bang, tức là federal law, và cái luật này nó được approve, nó được phê chuẩn bởi Quốc hội, tức là Congress. Cho nên quý vị nên tìm hiểu nhiều hơn. Nếu mà quý vị có những cái trường hợp thì quý vị phải gọi ngay, call immediately, là quý vị đừng có chờ đợi để mình có thể tìm hiểu và cũng như là mình có thể lấy lại cái số tiền mà mình đã đóng cho nhà bạn rất là nhiều, vì cái đó là một cái sự gọi là damage rất là nặng cho tất cả quý vị. Yes, I try to explain to the people why we bring up this issue, because this is a very important, and a lot of people they're lacking of knowledge. Also, they're afraid to call the lawyer because they don't think this is important. Right. But actually, that's their money. Okay, they've been ripped off by the bank. Okay. Right. There's a lot of misconceptions. Hiring an attorney for something like this doesn't cost you $1. Right. When we were on the break, we were talking about the common credit bureaus. People think that it's just Experian, Equifax, and TransUnion. Yes. These are private entities, although those are the major credit reporting agencies. We see a lot of cases also against these one-off companies such as Checker. Yes. So most people who drive for rideshare companies, Uber, Lyft, Grubhub, they use a separate service called Checker, and it does the exact same thing the bureaus do. They create credit files, and we see a ton of drivers come to us and they're like, I've been driving for 5, 6, 7 years without issue, and all of a sudden my credit file was pulled again, and I can no longer drive. I'm frozen out of my account, and this is the only livelihood that these people have. I mean, they drive Uber or Lyft for a living, and we're the only ones that can help them and say, we can take action, we can file suit against Uber, Lyft, and Checker to get you back driving right away. And again, we have a great success rate. And in that scenario, we're
it's really easy to computate their actual damages. Remember that Right. out-of-pocket cost? Right. Because it's usually, what was their average earnings per week prior to the suspension, for how long were they suspended, and then we can calculate what their damages are and get our client reimbursed. And of course, they don't have to pay us a penny. Right. It's Yes. really, it's a That's a good win-win. help. That's a big win, right? Vâng, bà luật sư Taylor vừa chia sẻ thêm một vài gọi là cái thông tin rất là chính xác là bà vừa mention. Thứ nhất là Credit Bureau nó không phải là một cái agency của federal mà nó là cái private entity, tức là một cái công ty riêng. Ok, nó là private, nó là cái công ty riêng, cho nên nó không có liên can gì với vấn đề của government, tức là của chính quyền. Cho nên đây là cái vấn đề mà mình phải rõ ràng, là tại vì nếu mà cái credit của tất cả các nhà băng mà nó report không có chính xác, và Credit Bureau đó là cái nhiệm vụ của người ta phải là update, tức là người ta phải report nó thường xuyên và nó phải chính xác. Nếu nó không chính xác, mình có thể là thư kiện cái công ty đó để nó bồi thường, gọi là cái phần mà gọi như là damage, tức là cái phần mà gọi là mình phải trả, mình mất tiền. Và bà cũng nói rõ thêm là Uber và Lyft thì cái trackers đó, thì tất cả những cái công ty này có nhiều người ta lái nhiều tuần nhiều tháng, và gọi là bất thình lình người ta lại không được lái nữa, là tại vì sao cái credit nó bị drop. Thì khi mà cái credit mà drop, nó ảnh hưởng đến cái vấn đề mà tiền cũng như là công ăn việc làm của mình rất là nhiều. Cho nên quý vị nếu mà cần đó thì có thể gọi ngay, gọi là Agruss Law Firm, thì người ta có giúp cho tất cả bạn mà các bạn không phải $0, tức là mình không phải trả một cái gì trước. Đó là cái điều phải nói rất là thuận lợi cho tất cả quý vị. Next question, I'd like to ask you, why is this important to regularly monitor your credit report? It's important because you don't want to wait until the last minute where you're about to apply for that loan to get the car or the house that you want, and then you have to deal with it. And maybe you won't get the car or the house because you waited. However, there's also really good benefit to regular monitoring it, and that's to see early signs of identity theft. Okay. So if you start seeing information, maybe people are pulling your credit report, and you don't know where this is coming from, that could be a sign of identity theft. Accounts that don't belong to you, addresses that you've never lived at. Right. Those all can be signs of identity theft, and if you believe you're a victim of identity theft, you should take action right away. File a police report. You want to start documenting it. You can put certain protections on your credit file. Right. So that the bureaus can actually block, more pulls. But there are a lot of benefits to regularly monitoring your credit report, and ultimately it's just to make sure it's accurate, so that when you need to apply for a credit card or that loan, you can do so without issue. Yes, okay. Thank you for your answer here. The question, câu hỏi mà Agruss vừa đưa ra đó là làm thế nào để mà mình có thể làm, và lý do tại sao mình phải monitor, tức là mình phải lúc nào mình cũng phải kiểm soát cái credit report của mình, credit score của mình. Nó có nhiều cái lý do. Cái lý do thứ nhất là sao, là mình có thể là khi mình apply một cái loan mình bị deny, tức là mình từ chối cái loan đó. Cái thứ hai nữa là khi mà cái credit score của mình mà nó lên đó, mà không có một cái lý do nào cả đó thì cái tiền lời đó nó lên, thì khi mà lên mình phải trả cao hơn. Đó là lý do mình phải watching nó, mình phải monitor nó. Cái thứ ba nữa là cái early sign, tức là những cái hiện tượng nào mà mình thấy, thí dụ như mà gọi là nó bị gọi là trong này gọi là identity theft, cái đó rất quan trọng. Tại vì có nhiều người đó là người ta ăn cắp cái tên của mình, cái họ của mình. Và thí dụ đưa một cái ví dụ rất là đơn giản, ví dụ bây giờ ông Nguyễn và A không bao giờ ở cái địa chỉ này, nhưng mà nó sẽ lấy cái tên, cái social cũng như là tất cả những cái ngày sinh tháng đẻ, nó apply và nó để ở trong một cái địa chỉ khác. Thì khi mà mình nhìn vào đó mình biết cái này không phải của mình, mặc dù là tên của mình, họ của mình và ngày sinh tháng đẻ nó giống, nhưng mà cái đó là nó không đúng của mình, thì nó sẽ ảnh hưởng. Tại vì người ta ăn cắp cái tên của mình để người ta làm cái chuyện của người ta. Thì những cái điều đó là mình phải cần biết. Thì nếu mà quý vị thấy một cái early sign nào, tức là một cái hiện tượng nào mà nó xảy ra mà không có trúng á, là quý vị phải lập tức
để mình tìm hiểu ngay là mình phải monitor, mình phải xem xét qua cái credit mình nó có đúng, nó chính xác, tên là một, ok, địa chỉ là hai, ok, và cái background nghĩa là ví dụ như mình đã có mượn tiền hay là mình không mượn tiền. Tại vì những cái điều đó mà nếu mà nó không may đó mà bị người ta dùng tới đó, nó ảnh hưởng tới cái credit score của mình, ok. Và thứ ba nữa, người ta dùng cái tên của mình để người ta làm những cái chuyện mà mình không biết. Có thể là dùng cái tên của mình để mượn tiền thì mình đâu có biết được, gọi là bất thình lình mình thấy ủa tại sao mình lại nợ rất là nhiều. Vâng, thì quý vị phải theo dõi cái credit score đó càng thường xuyên càng tốt. Yes. Next question for you is how can someone easily monitor their credit report? There are a few different services that you can use to regularly monitor your credit report. Credit Karma is really common. Annual credit report, you can pull a free copy of your credit report from their website every 12 months. I think with Chase actually has their own credit protection. I think it's Credit Journey. And what's important about these services is they'll notify you of pulls in your credit. So if someone's pulling your information, they'll notify you of that. Changes in your credit score. And they'll also notify you of your credit usage. So these are all play a role in your credit score. And they will regularly notify you of changes to your credit file. And they're all free services. Okay. Vâng, câu hỏi anh Chris vừa đưa ra đó là làm thế nào để mà mình monitor nó dễ dàng, tức là mình theo dõi, mình kiểm soát, easily monitor, tức là mình theo dõi, kiểm soát cái credit report của mình. Thì thường là bà Taylor vừa cho chúng ta biết đó là sao, là hàng năm cứ mỗi 12 tháng thì có những nhà băng ví dụ như Chase đó, là người ta cho mình gọi là cái report đó hàng năm. Nghĩa là hàng năm là người ta sẽ gửi cho mình cái report đó. Một vài cái bank nó cũng tương tự như vậy thì nó cho mình biết là cái credit report của mình nó lên và nó xuống, increase or lower, tức là nó drop, tức là nó xuống. Thì mình phải biết cái đó để mình watch, mình theo dõi nó, mình phải kiểm soát nó. Nó có nhiều cái website, ví dụ như là Credit Karma, đó thì những cái website nó cho mình free. Thì nếu mà quý vị mà có thể vô trong cái Credit Karma đó thì mình có thể là cứ hàng năm 6 tháng hay một năm đó mình phải vô đó mình pull ra tất cả những cái website đó là nó hoàn toàn miễn phí. Thì để mình xem coi cái credit của mình nó có bị ảnh hưởng hay không. Nếu mà mình thấy mà nó lên, tại vì thường nó có 3 cái công ty là TransUnion, xong rồi Equifax, thì tùy theo mỗi một cái nhà băng nó sẽ có dựa trên những cái công ty đó, nó có 3 cái công ty TransUnion và Equifax. I believe there's one more, right? TransUnion, Equifax and one more. And Experian. Yes. And Experian. Thì 3 cái công ty đó là cái công ty nó giữ cái nhiệm vụ để mà nó kiểm soát cái số điểm mình lên xuống và mình trả thì nó có đúng hay không. Thì quý vị có thể vào trong cái Credit Karma để mình pull ra. Thì nó sẽ có 3 cái công ty đó, nó sẽ update, tức là nó thường xuyên để mà nó cho mình biết cái credit của mình ảnh hưởng như thế nào lên hay xuống. Yes. Next question is how many people have mistaken on their credit report? So this is a really high amount. So 1 in every 4 or 5 people have an inaccuracy on their credit report. Okay, really? So that just shows how common inaccurate information on your credit report is and why it's so important to regularly monitor your credit report and take action as soon as you see something inaccurate. It could be a sign of identity theft or just something that you need to deal with before you're taking those milestones of opening a credit card, buying a car, or a house. Yes. Okay. Thank you for your answer here. Cái câu hỏi mà Andy Chris vừa đưa ra đó là có bao nhiêu người, how many people have mistaken on their credit report. Thì cái câu hỏi đó là rất là thông dụng, là có bao nhiêu người ta thường bị những cái lỗi. Thì bà luật sư Taylor vừa cho biết là từ 4 cho tới 5 người, coi như là từ 20 cho tới 25%, 20 up to 25%. Cái đó là con số rất là lớn, nó không phải là nhỏ. Nếu mà mình tưởng tượng 100 người thì mình có từ 20 người tới 25 người ta sẽ bị cái lỗi đó. Mà cái lỗi đó không phải là do chính mình. Ở bên xứ Mỹ này, cái luật lệ mà về vấn đề mà consumer luật nó rất là nhiều, cho nên quý vị phải biết là sao đó là tiền của mình. Tại vì tất cả mọi người đều dùng cái credit card
để mà đi mua đồ. Thường là Việt Nam thì chúng ta đó là hay trả hết hoặc là chúng ta dùng tiền cash, tiền mặt. Nhưng mà người Mỹ đó thì người ta dùng cái credit. Tại vì sao? Nếu mà mình không dùng cái credit card đó thì gọi là cái tín dụng của mình nó không quá nhiều. Khi mà mình muốn mượn xe đi mua nhà hay là mua xe, car loan, student loan hoặc là mortgage loan, thì những cái đó nó phải cần cái tín dụng, cái điểm tín dụng của mình. Cho nên mình luôn mình phải theo dõi nó. Và mình nhớ cái mistake đó mà người ta xảy ra đó là từ 20 up to 25%. Cái số đó rất là lớn. Nếu mà 100 người thì mình thấy 20 người cho tới 25 người. Nếu mình thấy 1.000 người là từ 200 cho tới 250 ngàn. Nếu mình tính 1 triệu người thì nó từ 250 ngàn người. Đó là con số rất là lớn, cho nên quý vị phải luôn monitor cái credit score của mình. Mình phải update, mình phải xem xét nó rất là thường xuyên. Nếu mà mình không xem xét thường xuyên, đó là cái sự phải nói là lỗ về mình. Yes, I can't believe it. That's a big number, between 20 up to 25. Yes. In America. Wow. Okay. I believe that I'm one of them. Okay. Anyway, okay. Let's see. Yeah, I have one last question here. Okay, the time is running out here. Okay, how do I dispute inaccurate information on my credit report? So there are a few ways that you can do this. You can actually do it online through the Bureau's website, TransUnion, Equifax, Experian. They have an option to dispute it directly with them. Yes. However, I don't think that's the best way to go about it. You don't know the date it was sent, what information was included. So we recommend coming to us and we'll help you dispute the information. We know exactly what information to provide. Right. We know the evidence to attach. So if you're a victim of identity theft and there is an account on your credit report that doesn't belong to you and it is a result of the identity theft, right, you should file a police report to document the identity theft and include a copy of that police report with your dispute. Okay. So in addition to that, we would advise you to include a copy of your driver's license or another form of identification. That's just evidence to attach to the dispute. In the actual dispute, there's a lot of information that you should include. Your name, your address, a description of what is inaccurate on your credit report and why. If you can say, I've never had an account with Chase. This account doesn't belong to me. I'm a victim of identity theft. See the police report attached. And then they need further identifying information from you. Your date of birth. We always provide the last 4 of the social. That helps, again, with identity theft in the event that the thief has your social security number. Yeah. So although there are options to do it online, it is best to do it in writing. We can happily help you with it, and then we can calendar, how long they have to investigate the dispute. Because once you send the dispute to the bureaus, they have 30 days to investigate it. And oftentimes you will get a letter back in the mail from one of the bureaus saying, we investigated this and we confirm the information is accurate, even though it's not. At that point, we can go ahead and file suit. So the sooner you get us involved, we can help you and make the process quite seamless and get your credit report fixed as quickly as possible. And again, this is all at no cost to you. We work for free. Even if you just have questions about how to pull a copy of your credit report, please contact us. We're happy to help in any way that we can. All right, thank you. Yes, I think that's that's a very good information and that's a big help from your law firms, right? Vâng, câu hỏi anh Chris và cũng là cái câu hỏi cuối, đó là anh Chris hỏi làm thế nào mình để dispute cái inaccurate, tức là mình tranh cãi gọi là những cái information, những cái thông tin mà nó không chính xác của Credit Bureau. Thì quý vị có thể vào trong online, tại vì 3 cái công ty TransUnion hay là Equifax, đó thì những cái công ty đó nó phải report chính xác. Mình có thể vô trong online để mình dispute, tức là mình phải giải thích, mình gửi một cái
letter để mình đòi hỏi người ta để người ta giải thích cho mình rõ ràng tại sao những cái điểm đó nó không chính xác. Nhưng mà cái đó nhiều khi nó không có lẽ và nó cũng không có trả lời. Ok, thì nếu mà mình gặp những cái trường hợp đó, thì mình phải contact Agruss Law Firm, là tại vì Agruss Law Firm có những luật sư người ta hiểu rõ về những cái luật lệ đó, những cái điều nào mà mình cần biết. Okay, what information you need to collect? Là thứ nhất là sao, là mình phải có cái police report, cái cảnh sát, mình phải report cho cảnh sát để người ta lập một cái biên bản đó. Thứ nhất là cái tên của mình, cái địa chỉ của mình, và người ta sẽ tìm ra coi ai là cái người ăn cắp, cái tên tuổi của mình. Cái thứ ba nữa đó, cái điều rất là quan trọng đó là những cái ngày giờ và nó xảy ra như thế nào, thì cái police report đó nó rất là chính xác đó, và mình sẽ đưa cho văn phòng Agruss Law Firm, người ta sẽ biết và người ta sẽ file cái complaint ngay lập tức. Và từ cái ngày mà file đó là từ 1 cho tới 30 ngày, from 1 to 30 days. Và cái case, những cái trường hợp này người ta có thể giải quyết trong vòng 2 months maximum, là người ta có thể gọi là make sure người ta sẽ làm cho cho chúng ta là cái credit bureau đó nó phải fix, tức nó phải sửa lại, nó update lại tất cả những cái information đó một cách chính xác. Và đặc biệt nhất là no cost, không cần tiền. Quý vị không phải trả một đồng bạc nào. Nếu mà quý vị có một cái question, any question, bất cứ câu hỏi nào, và quý vị nghĩ là ok cái đó nó không có trúng, nó không chính xác, thì những cái điều là quý vị phải provide, cần cho biết là sao, là mình phải có cái police report. Thứ hai là sao, mình phải có cái driver license của mình, cái copy, mình phải có copy, và mình phải có cái tên họ chính xác, và cái đặc biệt nhất đó là cái ngày sinh tháng đẻ của mình. Thì những cái điều này là những cái information mà mình cần phải provide, mình phải cung cấp cho Agruss Law Firm, thì người ta sẽ giải quyết cho mình, người ta sẽ giúp mình làm một cách rất là lẹ. Hy vọng là tất cả quý vị trong 60 phút vừa qua quý vị đã hiểu, cũng như là nếu mà quý vị có thắc mắc về bất cứ một cái issue, tức là một cái vấn đề nào hay là một câu hỏi nào liên quan về credit report, thì quý vị có thể call Agruss Law Firm immediately. Thì chúng tôi sẽ cố gắng giúp cho tất cả quý vị giải quyết mọi vấn đề. Và một lần nữa xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị đã giữ làn sóng cho đến giờ phút cuối. Yes, again one more time, this is a very important issues and very interesting, for everybody, not certain people, right? It's not like a car accident, but everybody can get encounter problem, right? We do appreciate your time, and again one more time, thank you for coming to our shows. And before we say goodbye, please say goodbye to your audience. Yes, thank you so much for having me on the show again today. Information in your credit report is incredibly important. If you have any questions or need assistance with disputing information in your credit report, don't hesitate to reach out to us, and we'll do everything we can to help. Yes, again one more time, thank you and have a good day. Trước khi mà anh Chris và bà Taylor chào tạm biệt, thì xin kính chúc tất cả quý vị được một ngày bình an, hạnh phúc và thành công thật nhiều. Và nhớ, nếu quý vị có bất cứ một câu hỏi nào, any question, please contact Agruss Law Firm. Số phone trên màn hình. Xin chân thành cảm ơn tất cả quý vị và xin kính chào.